Để chứng minh người nghèo cũng có thể nghịch thiên cải mệnh, bà nội đã chế tạo 99 loại quan tài có màu sắc khác nhau để tặng cho những người ăn mày trên đường. Người ăn mày nhận được quan tài màu đen ngủ trong đó một đêm, sáng hôm sau trở nên giàu có, tiểu tiện trên đất phát hiện một khối ngọc cổ trị giá 10 tỷ. Người ăn mày nhận được quan tài màu xanh lá ngủ một đêm, sáng hôm sau gặp một đại gia giàu có như Elon Musk nhận làm cha, từ đó cả đời không lo ăn lo uống nữa. Người ăn mày nhận được quan tài màu đỏ ngủ một đêm, sáng hôm sau được phú bà bao nuôi, không chỉ không cần đi ăn xin mà còn lấy được người đẹp. Nhưng bà nội vì quá mệt mỏi mà đổ bệnh, nằm trong quan tài thở thoi thóp hỏi tôi, Tiểu Vũ năm nay cháu bao nhiêu tuổi rồi? Tôi vội trả lời, cháu sinh ngày mùng 9 tháng 9 năm Dậu, hôm nay vừa tròn 17 tuổi. Nghe tôi nói xong, thì bà nội bỗng mở to mắt, cháu sinh ngày mùng 9 tháng 9 năm Thân, hôm qua đã tròn 18 tuổi rồi. Nói xong, bà phát ra tiếng cười kỳ lạ, cháu à, cuối cùng chúng ta đã thắng. Tôi bị dáng vẻ của bà làm cho hoảng sợ, run rẩy hỏi, bà ơi, chúng ta đã thắng cái gì? Chúng ta thắng Diêm Vương, thắng Địa Phủ, thắng cả ông trời rồi. Tiểu Vũ, nghe này, lẽ ra cháu đã mất mạng từ khi còn trong bụng mẹ. Mạng cháu là bà lấy trộm từ chiếc quan tài vàng trong Vạn Quỷ Cốc. Nhưng mạng trộm về không thể hoàn toàn hợp nhất với cơ thể cháu. Vì vậy, từ khi sinh ra, cơ thể cháu đã đầy những đốm xanh tử thi, đến 18 tuổi sẽ bị trời phạt. Nên bà cố tình làm giả tuổi cháu, giảm đi 1 tuổi để qua mặt ông trời, tránh được thiên phạt. Nói xong, mắt bà bỗng mở lớn, nắm chặt tay tôi và nói, cháu ngoan, nhìn đi. Chỉ thấy trên cánh tay mình xuất hiện một vết bầm đỏ như một con mắt quái dị, nhìn tôi chằm chằm. Tôi sợ hãi nuốt nước bọt hỏi bà, đây là cái gì? Bà nội thở dài, đây là dấu ấn của địa kiếp. Khó khăn lắm mới tránh được thiên phạt, giờ địa kiếp lại đến. Đêm nay, đúng 12 giờ, quỷ sai địa phủ sẽ đến lấy mạng cháu. Tôi sợ hãi hỏi, vậy phải làm sao? Bây giờ cháu phải mau chóng về làng cũ, đến từng nhà quỳ lạy, xin mỗi nhà một mảnh gỗ làm quan tài. Trước khi trời tối, mang gỗ về cửa hàng quan tài. Nghe xong, tôi vội lái xe tải vượt qua mấy ngọn núi về làng, làm đúng lời bà dặn, đến từng nhà quỳ lạy. Dân làng thấy tôi đến đều biết tôi báo tang, không chờ tôi nói, họ lấy sẵn một mảnh gỗ từ quan tài đã chuẩn bị sẵn và đưa cho tôi. Điều này khiến tôi rất ngạc nhiên, như thể họ đã biết trước tôi sẽ đến lấy gỗ. Khi tôi trở về cửa hàng quan tài, thì thấy bà nội đã ngồi dậy từ trong quan tài. Cháu ngoan, địa kiếp sắp đến rồi, cháu phải lập tức dùng gỗ cháu mang về để đóng một chiếc quan tài kín, không lọt gió không thấy ánh sáng là được. Đêm khuya đóng quan tài, ác quỷ đến. Bà ơi, có phải bà nhầm rồi không? Bà không trả lời tôi mà tiếp tục nói, sau khi đóng xong quan tài, cháu phải quỳ xuống dập đầu 3 lần trước quan tài, rồi đặt bà vào trong đó. Đinh đóng quan tài chỉ được đóng một nửa, nhớ chưa? Nghe vậy, tôi gật đầu nói đã nhớ. Bà thấy tôi gật đầu, nhắc nhở thêm lần cuối, quan tài phải hoàn thành trước 24 giờ tối nay. Bất kể có nghe thấy tiếng động gì bên ngoài cũng không được mở cửa, càng không được để ai biết cháu đang đóng quan tài, nếu không mọi nỗ lực sẽ đổ sông đổ biển. Tôi nói đã nhớ, nhưng không kìm được thắc mắc, nếu tối nay quỷ sai đến tìm cháu thì phải làm sao? Nghe tôi hỏi, bà nội đột nhiên dang rộng hai tay, hô lớn đầy hưng phấn, âm cực sinh dương, dương cực sinh âm, trăm gỗ thành quan tài, thọ cùng trời đất. Tôi chưa kịp hỏi bà có ý gì thì bà bất ngờ ngã thẳng vào quan tài, cơ thể dần trở nên cứng đơ. Tôi bàng hoàng nhận ra bà đã đi, liền gào khóc xé lòng, bà ơi! Có lẽ tiếng hét của tôi quá lớn, đống gỗ trong sân đổ sập xuống tạo thành tiếng vang lớn. Từ đống gỗ xuất hiện một con rắn trắng dài hơn chục mét, liên tục cúi đầu về phía quan tài của bà. Tôi kinh hãi trước cảnh tượng kỳ dị này đến nỗi không nói nên lời. Khi tôi nhìn lại lần nữa, thì phát hiện con rắn trắng đã biến mất. Đang lúc tôi sững sờ, thì trong đầu vang lên giọng nói của bà, không còn thời gian nữa, cháu ngoan, mau đóng quan tài lại đi. Nghe thấy giọng nói, tôi quay ngoắt lại nhìn, nhưng thi thể bà vẫn nằm yên trong quan tài. Tôi không dám chần chừ thêm, thu dọn gỗ vào trong nhà, cầm lấy bào và thước gỗ bắt đầu đóng quan tài. Tiếng búa gõ vang lên thình thịch, không lâu sau, quan tài đã có hình dáng ban đầu. Khi tôi đặt búa xuống định nghỉ ngơi, thì tiếng thình thịch đó lại vang lên. Tôi nín thở, lắng nghe kỹ hơn, phát hiện đó là tiếng gõ cửa. Tôi vừa định hỏi ai đang gõ cửa thì nhớ lại lời dặn của bà trước khi mất. Bất kể có tiếng động gì bên ngoài, cũng không được trả lời hay quan tâm, càng không để ai biết cháu đang đóng quan tài. Vì vậy, tôi giả vờ không nghe thấy gì, tiếp tục cầm búa đóng quan tài. Tiểu Vũ, là em, Khương Dĩnh Nhi đây, mau mở cửa đi. Lúc này một giọng nói ngọt ngào vang lên bên ngoài cửa tiệm. Nghe thấy cái tên Khương Dĩnh Nhi, máu trong cơ thể tôi như sôi lên. Cô ấy là con gái nhà hàng xóm, rất xinh đẹp. Như bao chàng trai khác, tôi cũng từng theo đuổi cô ấy, nhưng bị cô coi thường vì tôi là thợ đóng quan tài, thậm chí đuổi tôi đi như một kẻ quấy rối. Nhưng theo tôi biết thì cô ấy đã lên thành phố học đại học, sao giờ lại ở đây? Đang lúc tôi suy nghĩ, thì giọng cô ấy lại vang lên. Tiểu Vũ, chẳng phải anh thích em sao? Mau mở cửa cho em vào, chỉ cần anh cho em vào, tối nay em sẽ ở lại với anh. Lời nói của Khương Dĩnh Nhi làm máu tôi sôi sục, nhưng tôi biết càng như vậy càng không thể mở cửa. Tôi không để ý đến lời gọi của cô ấy, tiếp tục đóng quan tài. Tiếng gõ búa át đi tiếng gọi của cô, tiếng van xin dần thay thế. Tiểu Vũ, bên ngoài có nhiều ma quá, anh mau mở cửa cho em vào trốn đi. Làm ơn đi, được không? Chẳng lẽ thật sự có ma đang đuổi theo cô ấy sao? Tôi nhẹ nhàng bước tới cửa, nhìn qua khe cửa, thấy Khương Dĩnh Nhi mặt đầy vẻ sợ hãi đứng đó, không ngừng ngoảnh đầu nhìn ra phía sau.
Phía sau cô ấy là một nhóm đông người mặc đồ tang, bước chân cứng đờ, tiến dần về phía cô. Tôi không kìm được, hét lên một tiếng, ngã ngồi xuống đất. Khương Dĩnh Nhi lập tức nhận ra tôi đang nhìn cô ấy qua khe cửa, vội vàng hét lên. Tiểu Vũ, anh thấy những người chết đó rồi chứ? Họ đều nhắm vào em đấy, mau mở cửa cho em trốn vào. Bà nội lúc sinh thời thường dạy tôi không được tùy tiện dính vào nhân quả của người khác. Nếu tôi để Khương Dĩnh Nhi vào, tôi sẽ mang nghiệp đó, sau này phải chịu báo ứng từ những người chết bên ngoài. Vì vậy, tôi chọn cách lờ đi lời cầu xin của cô ấy, tiếp tục cầm búa đóng quan tài. Cuối cùng, trước nửa đêm tôi đã hoàn thành chiếc quan tài trăm gỗ. Đúng lúc đó, chuông đồng hồ điểm 12 giờ vang lên. Tôi làm theo lời dặn của bà, dập đầu 3 cái trước quan tài, sau đó đặt thi thể bà vào trong. Khi tôi chuẩn bị đậy nắp quan tài, thì một cơn gió lạnh thổi tung cửa sổ. Một khuôn mặt trắng bệch bị ép bẹt nhìn chằm chằm vào tôi qua cửa sổ, hỏi: "Chàng trai, quan tài xong chưa?" Tôi nhận ra đó là Quỷ Đè, bình tĩnh đáp: "Xong rồi, ta làm đồ nội thất mà." Quỷ Đè như vậy, khóe miệng kéo lên một nụ cười kỳ dị, nửa đêm đóng quan tài, tức là mời quỷ vào nhà. "Ta vào đây nhé." Nói xong, Quỷ Đè cúi người, thò từ cửa sổ vào tiệm quan tài. Tôi không hề sợ hãi, lạnh lùng nói: "Ngươi xông vào nhà dân, không sợ thần hộ mệnh tiêu diệt sao?" Quỷ Đè nhỉ nhạo: "Chàng trai, ngươi thừa nhận đóng quan tài lúc nửa đêm, tức là mời ta vào, thần hộ mệnh sẽ không làm gì được ta." Tôi lạnh lùng hỏi lại: "Tai nào của ngươi nghe ta nói đang đóng quan tài?" "Ta nói là làm đồ nội thất." Nụ cười trên khuôn mặt Quỷ Đè dần cứng lại, nó quay đầu định bỏ chạy, nhưng từ 6 hướng đông, tây, nam, bắc, trên, dưới, 6 luồng ánh sáng trắng chiếu thẳng vào nó. Quỷ Đè hét lên đau đớn, lập tức hóa thành tro bụi. Đó chính là sức mạnh của thần hộ mệnh. Đột nhiên, một tiếng sấm vang lên, bên ngoài có 2 bóng dáng đội nón hình chóp xuất hiện. Tôi nhận ra đó là Hắc Bạch Song Sát, áp khủng khiếp khiến chân tôi run lên. Đột nhiên, một bàn tay trắng nhợt nắm chặt tay tôi, kéo tôi vào chiếc quan tài phía sau. Điều khiến tôi kinh ngạc là thi thể bà nội đã biến mất, nắp quan tài tự bay lên, đậy kín tôi bên trong. Mắt tôi đột nhiên tối sầm lại, chỉ nghe thấy tiếng búa đóng nắp quan tài. Từ lực búa, tôi nhận ra đó là bà nội, nhưng tại sao bà lại đóng tôi trong quan tài? Khi cây đinh cuối cùng được đóng xuống, mọi âm thanh đều biến mất. Đột nhiên, ánh sáng xanh xuất hiện trong quan tài, tôi nhìn thấy một con rắn trắng lớn quấn quanh người tôi. Không chỉ không cảm thấy khó chịu, tôi còn thấy ấm áp và dễ chịu. Điều làm tôi bất ngờ hơn là dấu ấn địa kiếp trên tay tôi dần mờ đi. Cuối cùng, nếu không nhìn kỹ, nó gần như biến mất. Chẳng lẽ tôi đã vượt qua địa kiếp? Khi tôi đang nghĩ vậy thì nắp quan tài bị mở tung. Hắc Bạch Song Sát nhìn tôi chằm chằm: "Châu Tiểu Vũ, ngươi không thuộc về dương gian, đi theo chúng ta." Khi Hắc Bạch Song Sát giơ tay định bắt tôi, thì con rắn trắng lao ra, trừng mắt nhìn họ. Hắc Bạch Song Sát hoảng sợ lùi 2 bước, nói: "Âm sai làm việc, ai dám cản trở?" Bà nội nhìn chằm chằm Hắc Bạch Song Sát, nói: "Hai vị âm sai, cháu tôi chưa hết dương thọ. Nếu các ngươi dám mang nó đi, ta sẽ không tha cho các ngươi." Khi bà nói, con rắn trắng phát ra âm thanh rít rít như đang thị uy với Hắc Bạch Song Sát. Họ không biểu cảm, nói với bà: "Lão bà, Châu Tiểu Vũ đã chết từ 18 năm trước. Cậu ta không nên sống ở dương gian, chỉ dựa vào bà và con yêu xà này không ngăn được chúng tôi đâu. Âm cực sinh dương, dương cực sinh âm, trăm gỗ thành quan tài, thọ cùng trời đất. Mở to mắt cháu các ngươi xem, cháu tôi là người sống hay kẻ chết." Bà nói xong thì lấy một chiếc gương đồng bát quái ra soi vào tôi. 3 ngọn lửa dương thịnh bốc lên từ tôi, phát ra ánh sáng vàng rực rỡ. Thấy cảnh này, Hắc Bạch Song Sát kinh hãi: "Vạn Đào Xuân, bà dám ăn cắp dương thọ của người sống để cho cháu bà, không sợ thiên phạt sao? Liên quan gì đến các ngươi? Cháu tôi chưa hết dương thọ, hôm nay đừng hỏng mang nó đi." Bà đáp. Hắc Bạch Song Sát liếc nhìn nhau, phớt lờ lời bà nói, đồng thời ra tay kéo hồn tôi ra khỏi cơ thể, dẫn ra ngoài. Chỉ là vừa ra đến cửa thì họ liền sững lại. Trước cửa có một nhóm đông người trách mặc đồ tang đứng san sát, tỏa ra âm khí không thua kém gì Hắc Bạch Song Sát. Bà nội bật cười khanh khách: "Hắc Bạch Song Sát, các ngươi không thả cháu ta thì đừng trách lão bà này không khách khí." Bà vừa dứt lời thì con rắn trắng lớn trong quan tài lập tức lao về phía Hắc Bạch Song Sát, khiến họ sợ hãi vội buông hồn tôi ra, hóa thành 2 luồng sáng đen biến mất khỏi tiệm quan tài. Hồn tôi lập tức trở về cơ thể, làm tôi giật mình tỉnh dậy, mồ hôi đầm đìa. Bà quay lưng về phía tôi, nói: "Cháu ngoan, địa kiếp vẫn chưa được hóa giải, từ giờ trở đi, cứ 3 năm cháu sẽ gặp một tiểu kiếp, 9 năm gặp một đại kiếp. Muốn hóa giải hoàn toàn địa kiếp, cháu phải tìm hiểu rõ mạng của mình là của ai. Còn nhớ ban ngày bà đã nói mạng cháu là bà trộm từ một cỗ quan tài vàng trong Vạn Quỷ Cốc không?" Nghe thấy 3 chữ Vạn Quỷ Cốc, toàn thân tôi lại nổi da gà. Vạn Quỷ Cốc nằm dưới dòng nước Hoàng Hà, quanh năm sương mù bao phủ, tiếng quỷ khóc vang rền, là một nơi đại hung. Tương truyền, Vạn Quỷ Cốc thời xưa gọi là núi Long Minh. Nơi đây từng xảy ra hàng trăm trận đại chiến, cuối cùng bị trận lụt lớn cuốn trôi, hàng triệu vong hồn binh sĩ cùng núi Long Minh chìm vào dòng nước Hoàng Hà. Từ đó trở đi, khu vực này trở nên kỳ bí, ban đêm thường nghe thấy tiếng quỷ khóc ngựa hí, được đổi tên thành Vạn Quỷ Cốc. Và mạng của tôi chính là bà trộm từ nơi này. Lời tiếp theo của bà càng làm đảo lộn nhận thức của tôi. Thật ra, oán khí của Vạn Quỷ Cốc không phải do linh hồn của binh sĩ chết trận gây ra. Oán khí thực sự đến từ núi Long Minh. Tôi thắc mắc hỏi, một ngọn núi làm sao lại có oán khí? Bà nói, núi Long Minh là mảnh đất phong thủy hiếm có trên thế gian.
Qua hàng triệu năm, trong núi đã hình thành long hồn. Nếu đủ thời gian, núi Long Minh có thể hóa thành chân long, một bước lên trời. Nhưng trận lụt lớn Hoàng Hà hàng ngàn năm trước như một lưỡi dao chém ngang vận mệnh của núi Long Minh. Long hồn của núi sinh ra oán khí ngút trời, hàng năm gây bão lụt ở hai bờ Hoàng Hà, khiến dân chúng khổ sở không cùng. Sau đó, từ Thiên Sư phủ xuất hiện một đạo trưởng áo tím trẻ tuổi nhất lịch sử, giao chiến với con ác long trong suốt 3 năm. Cuối cùng, một mình ông phong ấn ác long vào một cỗ quan tài vàng. Nhưng không rõ đạo trưởng áo tím nhìn thấy gì trong quan tài mà sắc mặt biến đổi, sau đó cũng nhảy vào quan tài cùng ác long. Nghe bà kể xong, tôi thắc mắc hỏi, vậy rốt cuộc đạo trưởng nhìn thấy gì mà phải chôn cùng ác long? Đó là thiên cơ, không ai biết được, có lẽ chỉ khi mở cỗ quan tài vàng ra mới có thể hé lộ sự thật. Đột nhiên tôi nhớ ra một điều, tròn mắt hỏi bà, vậy trong quan tài có 2 mạng, rốt cuộc mạng của cháu là của ai? Bà cũng không biết, cháu phải tự mình làm rõ thân thế. Khi xưa, đạo trưởng áo tím và ác long trong trận chiến đã phong ấn truyền thừa của họ ở 2 nơi khác nhau. Truyền thừa của đạo trưởng áo tím ở Thiên phủ Tây Giang, còn truyền thừa của ác long nằm sâu trong Vạn Quỷ Cốc. Cháu chỉ có thể hóa giải hoàn toàn địa kiếp nếu tìm được truyền thừa tương ứng. Nói xong, bà quay lại, nhìn tôi với vẻ đầy lưu luyến, nói, cháu ngoan, bà không còn nhiều thời gian nữa. Bà có 3 việc cuối cùng muốn dặn cháu, nhất định phải nhớ kỹ. Việc thứ nhất, khi gà vừa gáy sáng, cháu về làng tìm 8 người đàn ông khỏe mạnh, đào quan tài của ông cháu lên. Dùng đinh quan tài đóng lại thứ đầu tiên cháu nhìn thấy trong đó, và từ nay không được quay lại tiệm quan tài. Việc thứ hai, trên xà nhà của căn nhà cũ ở làng có một nửa miếng ngọc bội. Cháu mang miếng ngọc đó đến tìm Kim Đại Sơn, đại phú hào Tây Giang, và nói là đến thu nợ 20 năm trước. 20 năm trước, ông ta nghèo rớt mùng tơi, suýt chết đói. Thấy tội, bà làm cho ông ta một cỗ quan tài, đặt trong nhà để giữ tài lộc. Ông ta tặng bà miếng ngọc này làm tín vật, nói nếu thật sự phát đạt, chỉ cần mang ngọc đến, ông ta sẽ cho bất kỳ thứ gì. Tôi nghĩ một lát rồi hỏi, vậy chúng ta đòi bao nhiêu tiền là vừa? Bà cười, nói, nhìn cháu kìa, thật không có chí khí. Kim Đại Sơn chỉ có một đứa cháu gái nhặt được, đừng đòi tiền, cưới cháu gái ông ta là được. Địa phủ sẽ không dám làm khó cháu, địa kiếp cũng tự nhiên tiêu tan. Tôi ngạc nhiên hỏi, cháu gái nhà họ Kim có lai lịch gì mà địa phủ cũng sợ? Chuyện này liên quan quá nhiều, bà không thể nói. Sau khi kết hôn với cô ấy thì cháu sẽ hiểu. Tôi băn khoăn hỏi, nếu Kim Đại Sơn không giữ lời thì sao? Nếu ông ta không giữ lời, chắc chắn sẽ gặp họa. Khi đó, cháu không cần nói gì, chỉ cần giúp ông ta giải quyết 3 tai họa. Sau mỗi lần, hãy hỏi ông ta có đồng ý gả cháu gái không. Nếu cả 3 tai họa đã giải quyết mà ông ta vẫn không đồng ý, đừng lo thêm lần thứ 4. Cháu giúp ông ta xử lý 3 tai họa, tại sao phải làm vậy? Tôi ngạc nhiên hỏi, bà nội nghe tôi nói xong thì cười nham hiểm, nhà họ Kim nợ chúng ta càng nhiều, tai họa càng lớn. Tai họa thứ 4, ngoài cháu ra, không ai giải quyết được. Khi đó, họ nhất định sẽ đồng ý gả cháu gái, nhưng cháu phải từ chối. Tôi lập tức ngẩn người, chẳng phải cưới cô ấy là có thể thoát địa kiếp sao? Tại sao lại phải từ chối à? Bà dường như nhìn thấu suy nghĩ của tôi, nói, ép buộc không có kết quả tốt. Cố gắng ở bên nhau sẽ chẳng mang lại hạnh phúc. Tôi chợt hiểu ra, liền hỏi tiếp, vậy tai họa thứ 4, cháu có nên giúp nhà họ Kim không? Tất nhiên là phải giúp, nhưng phải để nhà họ Kim cầu xin cháu giúp. Cháu còn phải đòi cô ấy một chiếc gương gia truyền. Chiếc gương đó là long cốt kính, thất truyền ngàn năm trong giới phong thủy, có thể nhìn thấu thiên cơ. Nó sẽ cho cháu thấy thân thế của mình, biết vận mệnh thuộc về ai, rồi tìm được truyền thừa tương ứng. Khi đó, dù là thiên tai hay địa kiếp cũng không thể làm gì được cháu. Lời của bà khiến tôi sáng tỏ mọi thứ, khiến tôi vô cùng phấn khích. Cuối cùng, nhớ kỹ, trước khi giải quyết chuyện nhà họ Kim, cháu không được có quan hệ với bất kỳ người phụ nữ nào, dù cô ấy có đáng thương đến mức nào. Trừ phi cô ấy có trong tay ngũ hành mộc, nếu thu thập đủ 5 mảnh ngũ hành mộc, hãy dùng chúng chế tạo một cỗ quan tài ngũ hành. Khi đó, cháu có thể gặp lại bà lần nữa. Nghe đến việc có thể gặp lại bà, lòng tôi càng kích động. Lúc này, tiếng gà gáy vang lên từ xa, cơ thể bà cũng khẽ run rẩy. Ngoài cửa, những người đã khuất mặc đồ tang đồng thanh nói, bà Vạn, đã đến lúc rồi, chúng tôi chờ bà cùng lên đường. Cháu ngoan, bà phải đi rồi, nhớ kỹ, đừng dễ dàng tin ai ngoài chính mình. Nói xong, bà nhón chân, bay ra khỏi tiệm quan tài. Những người đã khuất ngoài cửa đồng loạt quỳ lạy, cao giọng hô, cung tiến bà Vạn lên đường. Nhìn cảnh tượng ấy, tôi vô cùng kinh ngạc. Đây là vạn quỷ bái hành, truyền thuyết kể rằng chỉ có những người đại công đức mới xứng đáng nhận được. Khi tôi định thần lại và muốn ra ngoài tiễn bà, đột nhiên có vô số tiền giấy cùng cơn gió lạnh ào ào bay lượn ngoài cửa. Đợi đến khi mọi thứ yên tĩnh, thì bà và những người đã khuất cùng biến mất trước mắt tôi. Tôi nhìn về hướng bà đi, khóc và nói, bà ơi, chúc bà lên đường bình an. Sau đó, tôi không dám chậm trễ, cầm dụng cụ phong thủy chuẩn bị đi đào mộ ông nội. Đúng lúc này, Khương Dĩnh Nhi mềm nhũn bước vào cửa, nói, Tiểu Vũ, cứu em với, được không? Ngay lập tức, tôi nhìn thấy dấu ấn ma trên cổ cô ấy. Đêm qua cô ấy bị ma bóp cổ, giờ đây âm khí đã chiếm toàn bộ cơ thể cô ấy. Nếu không bổ sung dương khí, 3 ngày nữa cô ấy sẽ chết bất đắc kỳ tử. Khi tôi đang chăm chú nhìn cô ấy, thì cô ấy đột nhiên ôm lấy tôi, sờ soạng khắp nơi, nói, anh Vũ, giúp em với, được không? Em muốn anh. Dù cơ thể cô ấy mềm nhũn như không có xương, nhưng tôi vẫn cảm nhận được âm khí sát mạnh mẽ trên người cô ấy. Nếu tôi ngủ với cô ấy, âm khí sát sẽ chuyển sang người tôi, và 3 ngày sau, người chết sẽ là tôi.
Nghĩ đến đây, tôi vội đẩy cô ấy ra, đừng làm vậy. Khương Dĩnh Nhi đột nhiên quỳ xuống trước mặt tôi, tháo thắt lưng của tôi. Cô ấy nói, em hiểu rồi, anh muốn phải trêu đùa trước, đúng không? Để em giúp anh. Tôi nắm lấy tay cô ấy, dùng ánh mắt sắc lạnh nói, Khương Dĩnh Nhi, tôi còn có việc, không giúp được cô. Cô ấy van nài, anh giúp em một lần này thôi được không? Anh không ngủ với em sẽ chết mất. Nhưng nếu tôi ngủ với cô, người chết sẽ là tôi. Nghe tôi nói vậy, Khương Dĩnh Nhi lập tức sững người, chẳng lẽ anh không thích em nữa à? Vì người mình thích mà chết không phải rất vinh quang sao? Cô thần kinh à, mau buông tôi ra. Thấy thái độ cứng rắn của tôi, Khương Dĩnh Nhi đứng dậy, hét lên. Châu Tiểu Vũ, nếu anh không cứu em biến thành lệ quỷ cũng không tha cho anh. Vậy để tôi giúp cô biến thành lệ quỷ ngay bây giờ. Nói xong, tôi chụp lấy cổ Khương Dĩnh Nhi, cô ấy sợ hãi, cố gắng đập vào tay tôi. Sau khi tôi buông tay, cô ấy ngồi thụp xuống đất, khóc lóc một cách đáng thương. Tôi tốt bụng nhắc nhở, cô có thời gian ngồi đây khóc, chi bằng mau đi tìm thầy thuốc đông y điều trị, có lẽ vẫn còn cơ hội sống. Nói xong, tôi không ngoái đầu lại mà lên chiếc xe van ngoài cửa, lái nhanh đến mộ của ông nội. Khi trở lại thôn Châu gia, từ xa tôi đã thấy một bóng dáng quen thuộc ngồi dưới gốc cây lớn đầu thôn. Đó là bạn thân từ nhỏ của tôi, Châu Đại Ngưu. Tôi dừng xe cách cậu ấy không xa, bước xuống xe và đi về phía cậu ấy. Châu Đại Ngưu thấy tôi, liền cười, anh Vũ, có thuốc lá không? Cho tôi một điếu hút với. Tôi lấy hẳn một gói thuốc từ xe đưa cho cậu ấy. Châu Đại Ngưu nhìn tôi đầy cảm kích lẫn cảm thông, anh Vũ, nghe nói hôm qua anh về thôn báo tang, lễ tang của bà anh có cần tôi giúp không? Tôi bảo lễ tang của bà đã xong, rồi hỏi Châu Đại Ngưu, tôi cần di rời mộ của ông nội, cậu tìm thêm 7 người nữa. Làm một buổi sáng, tôi trả các cậu 5 triệu, cậu làm không? Châu Đại Ngưu lập tức trợn tròn mắt, không vấn đề gì. Tôi đi tìm người ngay. Chẳng mấy chốc, Châu Đại Ngưu đã dẫn 7 người đàn ông khỏe mạnh đến. Tôi lái xe chở họ đến mộ ông nội. Đến nơi, tôi cắm 3 nén hương trước mộ, quỳ xuống dập đầu 3 cái trước ông nội để tế bái. Khi tôi đứng dậy, thì bên tai đột nhiên vang lên tiếng một cô gái, anh Vũ, mau đào quan tài đi, sắp không kịp nữa rồi. Tôi ngơ ngác nhìn xung quanh, phát hiện trong khu mộ không có người phụ nữ nào, liền hỏi Châu Đại Ngưu và mọi người có nghe thấy giọng nói của cô gái không. Họ đều bảo không nghe thấy, nhưng tôi cảm giác tiếng kêu cứu của cô gái có liên quan đến quan tài của ông nội, liền lập tức bảo Châu Đại Ngưu và mọi người bắt đầu đào mộ. 8 người họ đều là dân làm việc chuyên nghiệp trong làng, nhanh chóng đào quan tài của ông nội lên. Châu Đại Ngưu ngạc nhiên hỏi tôi, anh Vũ, ông nội anh chết bất đắc kỳ tử à? Sao quan tài lại màu đen? Trong thôn chúng tôi có tục lệ, người chết già sẽ dùng quan tài đỏ, còn người chết bất đắc kỳ tử mới dùng quan tài đen. Tôi nhìn kỹ thì phát hiện quan tài đen pha đỏ, chứng tỏ quan tài vốn là màu đỏ. Màu đen là do bị tà khí xâm nhiễm, nhưng tôi không hiểu tại sao mộ ông nội rõ ràng là huyệt cát mà lại xuất hiện tà khí lớn như vậy. Lúc này, Châu Đại Ngưu hét lên, ở đây có một cái lỗ lớn. Tôi nhìn theo hướng cậu ấy chỉ, quả nhiên thấy một cái lỗ to bằng nắm đấm trong hố mộ của ông nội.